Tình hình là cờ rớt tôi dép ghi chú tôi như thế này. Mọi người ơi, tôi phải làm sao đây? Anh có thích em. Hu, em ngại quá. Tim em đập như trống vang ý. Giờ cờ mờ, tại anh cả. Được rồi, tại anh. Thế thích anh không? Nói đi mai anh dẫn đi xem mèo ú. Vơ cơ lờ thật ạ. Em thích anh vãi lờ luôn. Mai sang đón em, hỏi ý bố mẹ em nha. VL, HD QT cao cấp đấy. Khó nhỉ? Thôi mai tính sau. Giờ anh hỏi nhỏ nhé. Nếu ngày mai đi giữa đường được tặng hoa miễn phí, em nghĩ đó là hoa gì? Còn đợi gì nữa, chọn được trường cho con chưa bạn? Thôi. Ôi mày ơi, tao xin vía. Ok. Đù mé thằng này được đấy. Nhất mày rồi gái. 25 tuổi mà đọc mấy cái này còn quảng quéo cùng bà. Nó bẫy mày đấy đừng tin.